có rất là nhiều mã vân tay phải không ạ? Đây là vân tay của tất cả 100 khán giả đang ngồi bên dưới. Thưa quý vị, vậy ngày hôm nay chúng ta hãy cùng xem thử thách chương trình là gì. Truy tìm vân tay. Theo nghiên cứu khoa học, dấu vân tay được hình thành ngay từ trong bụng mẹ và phát triển cùng lúc với não bộ. Đó là một trong số ít các khía cạnh sinh học không hề bị thay đổi trong suốt cuộc đời mỗi người. Mỗi dấu vân tay mang một hình thù và hoa văn hoàn toàn khác nhau, nên việc ghi nhớ dấu vân tay cần một hệ thống phân tích hình ảnh cực kỳ chi tiết và chính xác. 100 dấu vân tay được lấy từ 100 khán giả ngẫu nhiên tại trường quay. Nhiệm vụ của người khiêu chiến phải ghi nhớ toàn bộ dữ liệu gồm cả hình ảnh dấu vân tay và họ tên chủ nhân đính kèm. Ban giám khảo sẽ lựa chọn ngẫu nhiên một khán giả tại trường quay và người khiêu chiến phải đi tìm dấu vân tay của người đó. Chính xác 2 trên 3 lượt, thử thách thành công. Thực sự là tôi đang rất là nôn nao để xem thử thách của bạn như thế nào. Mặc dù em chưa vào thử thách nhưng mà em có thể chia sẻ thêm cái bí quyết của mình được không? Ví dụ như khi mà tôi nhìn những cái này thì tôi tự trong đầu tôi nghĩ rằng là mỗi cái tên tôi sẽ ứng với một cái hình ảnh nào đó để tôi nhớ. Thì tôi không biết cái cách tôi nghĩ như vậy có đúng hay không? Dạ là em cũng sẽ mã hóa cái tên thành hình ảnh. Sau đó là sẽ cũng dùng cái hình ảnh để xâu chuỗi với nhau thành câu chuyện để nhớ được. Wow. Đây là một cái dạng trí nhớ ngắn hạn. Và đây cũng thể hiện là cái năng lực là ghi nhớ trừu tượng kết hợp với cái năng lực là quan sát rất là tỉ mỉ. Phải làm như thế nào đấy để kết nối được với cả tên của từng người một. Thì đây là một cái thử thách mà tôi cũng đánh giá là khá là khó. Thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ đến với cái thử thách của bạn và quý vị sẽ phân tích độ khó của tiết mục này. Cho tôi hỏi ca sĩ Tóc Tiên, bạn nghĩ sao về tiết mục này và đánh giá của bạn là như thế nào? Những cái vân tay á, nó rất là to, nó được in rất là phóng lớn trên tờ giấy. Chính vì vậy mà về cái sự đặc trưng của dấu vân tay thì Tiên cho là nó không quá khó để mà gọi là thử thách. Cho phép chị được chấm điểm 3. Tôi hiểu Tóc Tiên là tại vì mỗi một cái vân tay khi mình lăn ra nó sẽ có một cái hình thù nhất định. Và nó rất đặc trưng của mỗi người. Rất đặc trưng và mình có thể liên tưởng. Nếu như cái vân tay này mà nó nhỏ hơn thì có vẻ sẽ gây khó cho bạn hơn. Đúng rồi. Nhưng chúng ta scan ra nó quá to rồi và nó rõ ràng, nó dễ ghi nhớ. Thật ra thì đối với em là cho dù vân tay nhỏ hay to thì nó cũng không làm cái thử thách này trở nên dễ dàng hơn. Bởi vì em đều phải nhìn và đều phải tìm ra và đều phải tưởng tượng. Chị tin là dựa vào những cái đặc trưng đó thì bạn ấy sẽ kết nối với tên người sở hữu cái dấu vân tay đó. Tiên biết rằng là bạn ấy là một người thiếu tự tin. Tiên muốn coi như là thử thách xem con số đó có ảnh hưởng đến tâm lý của bạn ấy hay không. Dạ, xin mời nhà báo lại bạn Sâm ạ. Tôi cũng có suy nghĩ giống như là Tóc Tiên. Riêng về cái phần mà cái sự đánh giá cao của cháu về trí tuệ thì chú tin là cháu sẽ làm được rất nhiều thứ, không phải chỉ mấy cái vân tay này đâu. Chú sẽ cho cháu điểm 4. Tôi rất có cảm tình với cô bé này. Thực ra thì cái khả năng, cái thử thách của bạn thì nó không quá khó, không quá kinh khủng so với những cái thử thách khác. Nhưng mà tôi lại cộng thêm một điểm cho cái tinh thần của bạn ấy là luôn luôn muốn vượt qua chính mình. Xin cảm ơn nhà báo là bạn Sâm và mời anh Công Trí. Cái điểm 4 tôi cho em đó là một cái sự động viên, muốn có một cái gì đó nó hấp dẫn và nó thú vị hơn. Dạ vâng, xin cảm ơn Công Trí ạ. Anh hy vọng em cũng sẽ làm tốt được như vậy với cái sự động viên đó của họ. Cố lên em nhé. Và thưa quý vị, bây giờ thời gian dành cho bạn ghi nhớ bắt đầu. Như Tiên nói, vân tay là DNA, tức là mã gen di truyền của mỗi người có một vân tay hoàn toàn khác nhau, không thể nào giống như được, ngay cả sinh đôi cũng không giống nhau được luôn.
Chúng ta sẽ thấy là vân tay ấy thì cũng có thể chia ra làm một số những cái dạng vân tay cơ bản. Đấy là vân móc, rồi là vân xoắn, hoặc là những cái vân tay tròn. Thì có thể là những cái dạng vân tay như vậy sẽ được chia ra thành các cái nhóm và giúp cho là Phương Nghi là dễ dàng hơn trong cái việc ghi nhớ. Tí nữa xem là khối lượng bạn ghi nhớ là như thế nào. Vì nếu mà bạn đi ghi nhớ cả họ, cả tên, cả số thứ tự mà gắn với họ tên thì là có thể khối lượng nhớ sẽ là nhiều hơn. Đúng rồi. Nhưng mà nếu mà chỉ có tên không, mà chỉ là 2 tên cuối thôi hay là tên full, hoặc là chỉ có mỗi một từ tên thôi chẳng hạn, thì là khối lượng nhớ nó sẽ mỗi một tên, nhưng mà sợ nó bị trùng, tại vì lúc đó mình phải chọn cái khán giả đừng có bị trùng tên. Không thì nếu mà ví dụ như bạn anh nhớ được giỏi hơn thì là bạn phải nhớ được cả họ, cả tên và cả chữ số thì nó sẽ không bao giờ trùng. Thời gian trôi qua khá lâu, nhưng Phương Nghi vẫn chưa hoàn thành xong việc ghi nhớ 100 dấu vân tay. Điều này khiến cho cả 4 vị giám khảo vô cùng bất an và lo lắng. Không biết Phương Nghi có gặp cái trục trặc gì hay không, nhưng mà có thể là Phương Nghi tốn khá nhiều thời gian cho cái khâu ghi nhớ như vậy. Việc ghi nhớ vân tay trở nên khó hơn khi mà em đứng trước rất là nhiều người, rất là nhiều máy quay và có nhiều những cái yếu tố phụ, nó làm em bị sao nhãng và khó mà tập trung vô được. Dạ xong rồi. Yếu tố thời gian cũng là một cái khiến Tiên phải phân tâm, phải suy nghĩ, là bởi vì bạn ấy mất khá nhiều thời gian để ghi nhớ. Em nghĩ là do là đêm muộn rồi cho nên là mọi người có thể cảm thấy là thời gian của em ghi nhớ dài hơn. Thưa quý vị, như vậy là bạn đã ghi nhớ được 100 cái dấu vân tay cùng với lại tên của chủ nhân nó. Trước tiên, tôi xin mời các cô thư ký của khoa học, chúng ta sẽ giấu tên của cái vân tay xuống. Xin mời các em. Bây giờ tất cả các bạn tên đã được giấu thưa quý vị. Nhưng mà xí cho em hỏi là tại vì hiện giờ là tất cả các bạn tên đang xếp theo số thứ tự từ 1 tới 100, thì không biết như vậy là có thể là ứng viên của chúng ta sẽ nhớ tên với cả số thứ tự. Đúng và rồi. Số thứ tự này thì là nó ghép với tất cả những cái vân tay như thế này rồi, đúng không ạ? Dạ, hình như tôi có thấy dấu hiệu là anh Nam đang muốn bàn thêm cái gì thì phải. Liệu rằng là chúng ta có thể là đổi chỗ những cái dấu vân tay này được không? Tôi thấy hợp lý, cần phải như vậy. Đó là cuộc thi thì thử thách nó phải có những gì đó rất thật sự là thú vị. Như vậy thì mới tìm ra được những con người siêu trí tuệ. Tôi đoán không sai. Dạ vâng. Và các em thư ký ơi, làm phiền các em một lần nữa. Anh mời em về chiếc ghế khiêu chiến. Thưa quý vị, bây giờ thì tất cả các bạn tên đã được hoán đổi vị trí. Anh xin mời em mở mắt ra. Và thưa quý vị, như một chương trình được đầu tư kỹ lưỡng như siêu trí tuệ Việt Nam, chúng tôi xin được đến với phần thảy tú cầu với trái cầu như thế này. Quý vị khán giả nào nhận được trái banh này sẽ lên đây để em ấy tìm ra vân tay của người đó ạ. Giờ tôi mời lại Văn Sâm. Tức là ném cầu hả? Dạ vâng ạ. Anh Thành chơi khó anh Sâm rồi. Ok, ném nha. Wow. Mời em. Chào em tên gì? Nguyễn Võ Lam Tuyền. Nguyễn Võ Lam Tuyền. Em bao nhiêu tuổi? Dạ 20. Em nghĩ gì về anh Lại Văn Sâm? Cảm ơn suy nghĩ rất nhanh của em. Và không làm mất thời gian của bạn nữa, mời bạn tìm vân tay của bạn Nguyễn Võ Lam Tuyền. Thử thách bắt đầu. Trong thử thách này thì là cái tốc độ ghi nhớ và tốc độ nhận diện sẽ quyết định về cái độ khó.
Ở trong cái thử thách như thế này, thường là não của chúng ta ấy, khả năng tập trung trong vòng khoảng 60 phút thì sẽ gây ra cái sự tiêu hao năng lượng rất là lớn. Và nếu chúng ta vẫn tiếp tục hoạt động ở trong một cái trạng thái căng thẳng như vậy trong một cái thời gian dài thì có thể gây ra được cái sự mệt mỏi và làm cho cái việc mà tái hiện lại tổ hợp hình ảnh trừu tượng và tên là nó bị xáo trộn đi và làm cho chúng ta cảm thấy là khó có thể là nhận diện được hơn. Cái này Wow. Vì cái vân tay nó nằm ở phía cuối cho nên là em phải mất khá nhiều thời gian. Nếu như nó có thể nằm ở vị trí đầu hoặc giữa thì em nghĩ là cái thời gian em hoàn thành thử thách nó sẽ ngắn hơn. Quý vị và các bạn thân mến, bạn đã tìm được cái vân tay cần tìm. Và bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra hệ thống vi tính chúng tôi đã nhập. Và chúng ta chỉ cần click vào đây sẽ biết được cái vân tay đó có trùng khớp hay là không. Và bây giờ em sẽ dùng ngón cái của bàn tay phải scan cái dấu vân tay vào đây. Chúng tôi sẽ hiển thị lên màn hình. Dĩ nhiên chúng tôi không phỏng vấn visa để em đi nước ngoài. Mời em. Liệu Phương Nghi có thành công và chạm tay đến chiếc cúp của siêu trí tuệ Việt Nam hay không? Hãy cùng chờ xem. Và bây giờ em sẽ dùng ngón cái của bàn tay phải scan cái dấu vân tay vào đây. Chúng tôi sẽ hiển thị lên màn hình. Chúng ta chỉ cần trên 80% là xem như cái kết quả đó đúng và được công nhận thưa quý vị. Mời em. Trùng khớp. Tôi cần một người hồi nãy giờ anh Sâm anh luôn là cái người may mắn, anh làm lần nào có may mắn. Lần này tới phiên anh Thầy Tu Cầu ở khu vực khán giả bên này. Xin mời anh đi. Yeah. Vâng, cũng là một cô gái. Cảm ơn anh Công Trí ạ. Chào em. Em tên là gì? Tên là Lâm Thị Uyên ạ. Lâm Thị Uyên. Em thấy anh Công Trí có đẹp trai không? Dạ có ạ. Cảm ơn em đã nói dối. Cảm ơn em đã nói thật. Anh xin lỗi. Mời em. Nhiệm vụ tiếp theo của em là vân tay của Lâm Thị Uyên. Mời em. Cái thời gian nó cực kỳ quan trọng, là bởi vì khi mà bạn thi đấu một mình thì ok, bạn có rất là nhiều thời gian để có thể chọn ra. Nhưng thi đấu với lại những cái thí sinh đến từ các nước khác trên thế giới thì sao? Thì thời gian nó là một cái yếu tố tiên quyết, yếu tố mang tính chất quyết định luôn. Thử thách lần 1, Phương Nghi đã phải mất hơn 30 phút để có thể là nhận ra vân tay và tên chính xác. Tuy nhiên là ở trong lần thứ 2 thì thời gian để giúp Phương Nghi có thể nhận diện được rất là dài.
Khi mà nghe cái tên đó thì em đã suy nghĩ ra được cái hình dạng vân tay, nhưng mà khi đi tìm thì em lại không tìm ra được cái vân tay đó. Phương Nghi dường như khá phân vân khi dành quá nhiều thời gian để đi tìm đáp án. Tôi nghĩ rằng cái khả năng thành công rất là ít, nhưng mà tôi vẫn mong Phương Nghi thành công, phải vượt lên chính mình. Không khí căng thẳng dường như tăng cao khi thời gian cứ tiếp tục trôi qua mà Phương Nghi vẫn chưa tìm ra được đáp án của mình. Thưa quý vị, không biết là cái lời đề nghị của tôi có khiếm nhã hay không, chứ tôi có linh cảm không tốt về cái lần tìm kiếm vân tay lần này. Và em gái ơi, anh có một cái đề nghị là nếu như thật sự là nó hơi khó cho em thì em vẫn còn một lần nữa. Em có muốn quit lần này nhanh để mình qua cái lần thứ 3 không? Tiên rất là hiểu cái tâm lý của anh Trấn Thành lúc đó khi mà chia sẻ cái việc mà gợi ý là ngừng cái lần đó, coi như là đó là một cái lần thất bại của bạn ấy. Có lẽ là anh Thành hiểu được cái áp lực mà Nghi đang phải gánh trên vai. Em nghĩ sao về lời đề nghị này? Ví dụ như khi mà chúng ta đang tập trung làm một điều gì đó, một người khác ngăn mình, thì nó cũng là một cái thử thách rất là lớn của mình chứ không phải giỡn đâu. Là nếu mà một cái người mà cái ý chí không có vững á, thì chắc chắn người ta sẽ bị nhiễu và người ta sẽ bỏ. Em vẫn muốn tiếp tục tin vào bản thân em, cho dù mọi người lúc đó đang nghĩ gì đi nữa. Có một cái điểm đáng khen, đó là Nghi không bỏ cuộc. Và Tiên tin rằng cái đây là cái đặc điểm nổi bật nhất của tất cả các thí sinh siêu trí tuệ Việt Nam, dù có được vào vòng trong, có được thăng cấp hay không, tất cả đều không bỏ cuộc. Không một ai bỏ cuộc với thử thách của mình hết. Mặc dù là tôi rất là thông cảm rằng cái thử thách này đã thực hiện quá lâu và có thể ảnh hưởng đến cái năng lực, khả năng nhận diện và cái hoạt động chức năng của não bộ của Phương Nghi. Nhưng cũng chính vì là cái thời gian quá lâu làm cho tôi cũng đã có sự thay đổi cái điểm độ khó của tiết mục của Phương Nghi. Như cái này. Wow, em gái ơi, em làm anh thoát tim với em mà nói thật. Và mời em. Chính xác. Chính xác, thưa quý vị. Siêu trí tuệ Việt Nam Phương Nghi. Thật sự mà nói thì em đã làm tôi rất là xúc động khi mà tôi đề nghị em quit cái lần 2 để qua cái lần 3. Em không có chấp nhận thua cuộc mà em vẫn quyết chiến với anh Công Trí để tìm ra được cái vân tay mà anh ấy muốn em tìm. Thật sự ngoạn mục, thưa quý vị. Đầu tiên là lời cảm ơn em rất nhiều, bởi vì em đã xóa đi cái danh hiệu mà bàn tay nguyền rủa mà Trấn Thành đã đặt cho tôi. Và với một cô bé tuổi đời như em và cái khả năng như vậy, cũng như cái sự mà quyết đoán của em làm cho bằng được, tôi rất là rất là nể em. Bây giờ anh Trấn Thành chỉ đưa một vân tay, ví dụ như cái này thì cái gì đặc biệt? Em thử đoán tên được không? Đoán tên xem. Nó nhạt nhạt nên là tên là Thanh. Trời, Tên là Thanh. Wow. Đây, đậm mà không có cái dấu gì khác nữa hết. Này là tên là Sang. Sang. Sang.
Xuất sắc luôn. Hay thật. Em có mã hóa cả họ tên đầy đủ các bạn hay không, hay chỉ có mỗi tên thôi? Nhỡ ở trong 100 bạn này có những bạn trùng tên, liệu rằng em có nhận ra không? Dạ, nếu mà những bạn trùng tên thì em nhớ cả họ và tên. Đó là cách thức của em. Cái điều làm cho tôi phải cân nhắc là Phương Nhi chỉ có khả năng nhớ được tên và dấu vân tay. Mà nếu mà cái tên mà chúng ta liên kết được ở đây là em đã liên kết được cả cái tên đầy đủ, tức là cái khối lượng mà em phải ghi nhớ nó nhiều hơn thì sẽ rất là ấn tượng. Đúng như là anh Nam nói thì dĩ nhiên mỗi một cái nhiệm vụ không những chỉ đánh giá về mức độ thành công, mà những nhiệm vụ giống nhau đến từ nhiều người khác, chúng ta sẽ tính cái khối lượng công việc mà họ có thể hoàn thành được. Và đây sẽ là số điểm của giám khảo Thành Nam dành cho em. Tôi phải nói là cái áp lực đối với anh Trần Thành Nam lớn hơn nhiều so với chúng tôi. Chúng tôi là những người chỉ hoàn toàn là cảm nhận cái độ khó thế thôi. Chúng ta khi phán xét một việc gì đó bao giờ cũng có hai yếu tố, một là lý trí, hai là con tim. Thì đôi khi là con tim chúng ta cảm thấy bị cái phần này nó chi phối quá nhiều, nhưng mà lý trí chúng ta không giữ được thì cũng không được, và phải cần những con người như thế. $77 điểm thưa quý vị. Thiếu có 3 điểm nữa thôi thì em đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Mình có mặt ở đó, mình xem bạn ấy thi đấu thì mình biết rằng là Nghi giỏi, Nghi rất có tiềm năng và có năng lực. Nhưng những cái yếu tố đó nó chưa đủ, chưa dày dạn về mặt kinh nghiệm, chưa dày dạn về mặt tâm lý. Hy vọng rằng là nếu như Siêu Trí Tuệ Việt Nam có mùa 2, mùa 3, Nghi sẽ trở lại mạnh mẽ hơn và dứt khoát hơn, quyết đoán hơn bao giờ hết. Em có suy nghĩ gì không ngay lúc này? Vậy thì em thấy là em đã thử thách được bản thân mình, em đã có cái sự tự tin khi em đứng lên và em thấy mãn nguyện vì điều đó. Đấy là điều quan trọng. Em ạ, cũng như người ta nói đó, là chúng ta không cần biết là mình ở vị trí thứ mấy trong một cái đường đua. Chỉ cần biết là sau cái đường đua đó, cái chúng ta còn lại nó là cái gì. Và ngày hôm nay rõ ràng thật sự tài năng của em rất tuyệt vời. Nhưng mà dĩ nhiên sẽ có cả về yếu tố may mắn, và có nhiều người cũng có thể có khả năng làm được tốt hơn mình, chứ không phải là do mình làm chưa tốt. Và anh cảm ơn em đã đến với chương trình, và cũng chúc em thật nhiều những cái sự tự tin trong cuộc sống. Bởi vì ngày hôm nay em đứng đây cũng một phần nào đó cái tâm lý của em nó không có được tốt lắm, đúng không nào? Nên em không có tốt nhất, không phát huy được cái phong độ em một cách tốt nhất được. Nên anh chúc cho em sẽ có được thật nhiều sức khỏe nè, và quan trọng là tự tin trong cuộc sống em nhé. Cảm ơn em. Tôi đã từng đọc ở đâu đó rằng khi bạn đối mặt với điều sợ hãi nhất, bạn sẽ nhận ra bạn là ai. Và tôi nhận ra điều đó khi tôi bước vào ngưỡng cửa của cấp 3. Chắc vì là một cô bé chuyên văn nên tôi có trái tim nhạy cảm hơn những người khác. Tôi thường hướng sự quan tâm đến những người hay lặng lẽ, ít được chú ý và lắng nghe. Bởi vì tôi hiểu cảm giác đó hơn ai hết. Tôi vốn là một cô bé khá nhút nhát và không mấy xinh xắn để dễ dàng hòa nhập môi trường mới. Điều này khiến tôi tự thu mình lại. Tôi đã từng mong rằng sẽ có ai đó có thể giúp tôi vượt qua khoảng thời gian khó khăn này. Chỉ đến khi tôi được tiếp cận với bộ môn ghi nhớ, tôi mới nhận ra tôi có bộ não đặc biệt hơn những người khác. Tôi sâu chuỗi hàng trăm hình ảnh thành nhiều câu chuyện khác nhau với đủ mọi cung bậc cảm xúc. Nó khiến việc ghi nhớ trở nên dễ dàng và khá thú vị. Ngay cả những hình ảnh khó nhất, trừu tượng nhất cũng không thể làm khó được tôi. Và bạn biết không, nhan sắc đẹp nhất chính là sự trí tuệ.
Và sau tất cả, tôi đã biết được tôi là ai. Tôi vẫn là Phương Nghi, nhưng tự tin hơn, mạnh mẽ hơn. Đến với chương trình hôm nay, tôi sẽ viết nên câu chuyện của riêng mình, câu chuyện của một siêu trí tuệ Việt Nam. Vâng, thưa quý vị, lại tiếp tục một người thử thách về trí nhớ. Và để xem cô ấy mang đến điều thú vị gì cho chúng ta. Phương Nghi, thưa quý vị. Dạ, em xin kính chào quý vị ban giám khảo, MC Trấn Thành và quý vị ở tại trường quay. Em tên là Nguyễn Lê Phương Nghi, năm nay em 16 tuổi và hiện tại em đang học tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong. Anh nghĩ là chắc là trong trường, những cái giáo án trong trường chắc nó cũng không làm khó em gì lắm đúng không? Dạ, lúc trước khi mà em biết về những cái phương pháp trí nhớ thì thật sự là em gặp rất là nhiều khó khăn trong việc học. Nhưng sau đó thì em đã tìm ra được những cái phương pháp mà giúp em ghi nhớ dễ hơn. Mà anh cũng đang thắc mắc, em chuyên văn mà em là học trí nhớ, là một cái bộ môn thiên về lý trí, sao kỳ vậy ta? Văn nó là cảm xúc mà, đúng không? Em có thể đặt cái cảm xúc trong đó để mà giúp cái việc ghi nhớ của em nó dễ dàng hơn. Vâng, đúng. Cái điều gì làm cho em tìm đến cách mà nhớ nhiều như vậy? Kiểu như là có một thời gian thì em không có, kiểu như là không biết mình là ai, cũng không biết mình đang làm gì. Vô tình thì lúc đó em biết được cái phương pháp về trí nhớ thì em cứ học vậy thôi. Sau này em lại nhận ra là em rất là thích những cái bài học về trí nhớ. Không biết mình là ai, không biết mình đang làm gì là cái trạng thái vô định của những cái người không xác định được mục tiêu để mình tồn tại, đúng không? Có phải hồi xưa em không tự tin là vì em thấy em cũng không có phải là quá đẹp như mấy bạn gái thông thường, đúng không? Dạ. Tiên có thấy bản thân mình ít nhiều ở Phương Nghi. Lúc hồi cấp 2, cấp 3 thì Tiên rất là tự ti về ngoại hình. Lúc nào trong trường mình cũng là một cái nhân vật khác thường một tí xíu. Em có thể chia sẻ một tí cái cảm xúc của em ngay cái thời điểm đó không? Nói chung là cái gì em cũng không cảm thấy hài lòng được hết. Và em đặt ra rất là nhiều nghi vấn cho chính bản thân em. Cho tới bây giờ em có câu trả lời chưa? Dạ hiện tại là rồi. Thế câu trả lời của em là gì? Dạ, em sẽ nỗ lực cho chính bản thân em. Và em cũng sẽ mở ra con đường của chính bản thân mình. Tại vì chỉ có chính em mới giúp được em. Tiên cảm thấy là Nghi hơn mình ở cái thời điểm tuổi cấp 3 của Nghi. Đó là thời điểm đó Tiên chưa tìm thấy được bản thân mình. Thời điểm đó Tiên chưa biết là mình phải đứng lên để bảo vệ cho chính bản thân mình. Nhưng Nghi đã tìm ra được cái điều đó. Và cái đó là cái mà Tiên thực sự cảm động. Tôi nghe cái câu chuyện của cô bé này qua clip ấy, thì tôi cảm thấy rất là xúc động. Đa phần chúng ta dù nhỏ tuổi dù ít tuổi, có đi tìm câu trả lời mình là ai đi chăng nữa thì đến cuối đời chưa chắc chúng ta đã tìm được mình là ai. Đấy là một cái điều mà thực tế. Thì trong cái chia sẻ của cháu ấy, thì chú rất thích cái ý của cháu nói là cuối cùng thì cháu nhận ra là gì? Vẻ đẹp nhất là ở sự trí tuệ. Cái đấy là cái mà chính xác nhất. Con người ta sống và phải có cái gì đó để tự hào. Có thể là tự hào với truyền thống gia đình. Người ta có thể tự hào là bởi vì trong quá khứ người ta đã làm những cái việc tốt. Người ta có thể tự hào là người ta đã vượt qua chính bản thân mình. Và bây giờ thì chú nghĩ rằng cháu có quyền tự hào bởi vì cháu đã xác định cái gì là quan trọng với cuộc đời của cháu. Đấy là một điều quan trọng nhất. Và hãy sống vì cái lẽ đó.